say. It felt like I knew that I always loved you. Gia đình bên đằng gái chúng tôi được đón nhận tình cảm của toàn thể quý vị, anh chị, các bạn thân mến, các bạn chồng nữ. Gia đình của bên đàn trai đi từ mặt đất Lào Cai yêu dấu. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, nội ngoại, hai bên, kính thưa các vị đại biểu, quan khách, hôm nay là ngày 2 tháng 10, ngày lành tháng tốt. Gia đình nhà trai chúng tôi có lễ để đến sưa chuyện với gia đình nhà gái, để dặm ngõ cũng như ăn hỏi cho hai cháu Thành và Hương. Lần đầu tiên thì không biết nói gì hơn là xin kính chúc các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác sức khỏe. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin kính thưa quý cụ ông, cụ bà. Trước hết tôi xin được cảm ơn những lời ngỏ của bác trưởng đoàn đại diện người nhà trai, cũng như những tình cảm hết sức chân quý mà đoàn nhà trai đã dành cho nhà gái chúng tôi ngày hôm nay. Tôi cũng xin phép được tự giới thiệu, tôi tên là Thịnh, là chú họ cho cháu Hương. Được sự ủy quyền của các cụ là đại diện cho nhà gái, chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn phái đoàn nhà trai đã dành cho chúng tôi những tình cảm cũng như mâm lễ vật. Gia đình nhà gái chúng tôi xin được nhận những mâm sính lễ để kính cáo mấy gia tiên phù hộ tổ trì cho hai cháu, và nhất trí đồng thuận để cho hai cháu được xây dựng gia đình hạnh phúc. Bây giờ tôi xin kính mời quý cụ ông, cụ bà, quý vị quan khách cùng mấy nước mời chầu mời trà để chúc phúc cho hai cháu. Tôi xin trân trọng cảm ơn. Anh sẽ mãi luôn che chở em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do, 'cause I love you, love you. Till the day I die, I'll be waiting till I hear. Họ nhà trai thì đến ngày 15 này tổ chức việc lễ thành hôn 5 năm cho hai cháu, thì đại diện cho nhà gái và nhà gái chúng tôi cũng xin được nhất trí đồng thuận. Và đến hôm nay quý cô ông, cụ bà bên phái đoàn nhà trai cũng đã có đầy đủ lễ vật, và đến bây giờ còn có lễ vật để xin cưới. Nhà gái chúng tôi cũng xin được nhận, chấp nhận để cùng phối kết hợp tổ chức cho hai cháu được 100 năm hạnh phúc trọn đời bên nhau. Và tôi xin trân trọng cảm ơn. Think we got